đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Clear, đầu lạnh tim nóng, be the first you. Quán quân sẽ nhận về cho mình 1 tỷ đồng giải thưởng. Chúng ta được theo dõi một trong những trận chung kết rất là tuyệt vời và đáng được chờ đợi của năm 2022. Đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Miranda, ngọn xoắn lưỡi, bừng sáng tạo. Đây chính là nhảy đường phố, vì bản thân mình nhảy không được phép, không được gạt câu. Quý vị và các bạn đang đến với đây chính là nhảy đường phố Street Dance Việt Nam. Quý vị và các bạn thân mến, từ 1.000 thí sinh trên mọi miền của đất nước tuyển vào 200 vào audition, còn lại 100 vào vòng hot chair, còn 50 bạn vào vòng 24 giờ, để rồi vào tứ kết chỉ còn 40 người. Ngày hôm nay chỉ còn 7 cao thủ của giới võ lâm tham gia đêm chung kết của Street Dance Việt Nam. Ngày hôm nay thưa quý vị, không những chỉ là những người đang theo dõi truyền hình mà những người đang có mặt ở đây hiện nay, quý vị cũng sẽ cảm thấy rất là vui và vinh dự vì chúng ta được theo dõi một trong những trận chung kết rất tuyệt vời và đáng được chờ đợi của năm 2022. Thưa quý vị, giải thưởng của năm nay dành cho quán quân của Street Dance Việt Nam mùa đầu tiên là một con số ấn tượng. Quán quân sẽ nhận về cho mình 1 tỷ đồng giải thưởng. Đây có thể nói là một trong những con số cao nhất từng được nghe trong các cuộc thi trên truyền hình. Thật sự tôi rất là vui và vinh dự khi được tham gia Street Dance Việt Nam mùa đầu tiên. Hãy chào đón 4 vị captain quen thuộc của chương trình: Trọng Hiếu, Cây Trần, Bảo Anh và Chi Phù. Wow, hôm nay thật sự là một ngày rất là vui. Cảm xúc bây giờ của em rất là rạo rực và háo hức để chờ đợi những tiết mục hay nhất của Street Dance Việt Nam. Hy vọng tất cả mọi người cống hiến hết mình để làm thật tốt bài diễn của mình. Đội trưởng Chi Phù xin chào tất cả mọi người ạ. Cả một quá trình vừa qua chúng ta đã đồng hành cùng nhau. Tất cả những gì mà chúng ta có được là kỷ niệm, là sự gắn bó, là những trải nghiệm. Và ngày hôm nay là lần cuối cùng chúng ta được tận hưởng những khoảnh khắc tuyệt vời này trên sân khấu của Street Dance Việt Nam. Chi mong rằng mọi người sẽ cống hiến hết mình, tự tin và chiến thắng ạ. Hôm nay Bảo Anh xuất hiện khá ấn tượng với lại đúng linh vật của đội mình đúng không ạ? Đầu tư quá. Hôm nay Bảo Anh thấy thế nào? Thật ra là cảm xúc lúc này cũng khá hỗn độn, bởi vì đây là đêm chung kết cuối cùng rồi. Phần là lo cho hai tuyển thủ của team mình, phần cũng là mong cho tất cả các bài trình diễn ngày hôm nay phải thật sự tốt nhất. Đêm nay sẽ là đêm mà chúng ta tìm ra một người quán quân xứng đáng nhất cho Street Dance mùa đầu tiên ạ. Muốn truyền cho tất cả anh em Street Dance ở trong đêm chung kết rất nhiều tình yêu, rất nhiều năng lượng tích cực, đặc biệt truyền cho Trần Hoàng Đại SUT Crew. Tôi hy vọng quý vị và các bạn đừng rời bỏ màn hình bất cứ một giây, một phút nào, bởi vì đêm nay sẽ là một trong những đêm chung kết khó quên nhất của năm 2022. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần showcase đầu tiên của 4 vị captain. Họ sẽ biểu diễn để giành quyền ưu tiên cho đội của mình trong những phần thi sau. Chúng tôi sẽ quay trở lại sau vài phút giải lao, đừng chuyển kênh nhé. Đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Close up, cực thơm mát, sát gần nhau. Các bạn đã trở lại với đây chính là nhảy đường phố Street Dance Việt Nam. Và đây sẽ là phần biểu diễn showcase của 4 đội trưởng. Chúng ta sẽ quay chai để chọn ra người biểu diễn đầu tiên và cuối cùng. Trọng Hiếu sẽ thi đầu tiên. Tiếp đến là Bảo Anh và Kay. Cuối cùng là Chi Phù. Trong đêm chung kết, thành phần giám khảo vote khăn tại hiện trường gồm các street dancers, vũ công, nghệ sĩ, nhà báo, phóng viên văn hóa nghệ thuật, biên tập viên truyền hình và đặc biệt hội đồng cố vấn gồm các biên đạo nổi tiếng sẽ có số phiếu nhân 2. Tổng số phiếu vote là 101. Hôm nay trời nắng dịu dàng nên là Quỳnh đã sẵn sàng vote khăn.
Mình là Hành O. Hành đến đây là vì Hành muốn ủng hộ những người anh em của Hành, cộng đồng nhảy nơi mà Hành đã bắt đầu với cái đam mê hip hop của mình. Ai ơi đã quyết thì Hành mà đã thích quăng liền 4 khăn, support hết cả tất cả anh em. Mình là Tài Đỗ, mình đến từ điện ảnh.net. Mình là Tôn Phong, đến từ báo Gia Niêu. Mình là Tiến Vũ, phóng viên của báo Tuổi Trẻ. Hôm nay thì những tiết mục nào làm cho mình cảm thấy phấn khích, và dù nó là ở thể loại nào, màu sắc nào đi chăng nữa thì mình cũng sẽ chọn cho cái thể loại đấy. Mình là Phương Sù, đến từ nhóm Wonder Sister, thể loại là hip hop. Mình là cựu tuyển thủ Sweet Dance, dừng chân ở top 1 ngày hay còn gọi là 24 giờ. Mình là Ducky Buck, mình đến từ Hà Nội và nhóm Abnormal Concept. Mình đến Sweet Dance từ những ngày đầu tiên. Mình quay lại ở chung kết, mình xem sự thay đổi của đội trưởng, cái sự tiến bộ vượt bậc của họ ở đâu. Và bây giờ là phần showcase của team Trọng Hiếu. Xin được chúc mừng Trọng Hiếu với phần showcase đầu tiên. Trọng Hiếu có thể cho mọi người biết là bài này là do ai biên đạo không ạ? Tô Duy Khánh lãnh đạo, nhưng mà tất cả chúng mình có phần góp và phần biên đạo ở trong bài này ạ. Thưa quý vị, ngoài Bibora 2, Hoàng Đại và Mini Phantom ra thì chúng ta thấy những gương mặt còn lại khá là lẫm. Nhưng mà nếu như ai đã theo dõi trước đó, chúng ta có thể thấy đây là những thành viên trong khu phố của Trọng Hiếu. Trọng Hiếu có cho mọi người biết là vì sao Trọng Hiếu lại không chọn những bạn trong top 10 mà mời lại những bạn trong khu phố để biểu diễn phần showcase này? Thật sự là bởi anh em của team Trọng Hiếu ở Hà Nội ạ. Kiểu Hiếu không tập cùng với mọi người được ấy, và mọi người vào cũng khá là muộn. Thế là Hiếu có mời top 3 của team Trọng Hiếu và anh em bạn bè ạ. Bài vừa rồi Trọng Hiếu vẫn tiếp tục sử dụng chất liệu là dân gian. Cái ý nghĩa của bài vừa rồi là Trọng Hiếu muốn hướng đến cái chủ đề nào ạ? Bài nhảy này mang tên là Mặt Trời Mọc ạ. Cho em xin phép cảm ơn anh biên đạo Tấn Lộc, biên đạo dân gian múa của Việt Nam chúng mình. Cái bài này Hiếu dành cho anh em street dancers ngày hôm nay và các bạn nhảy múa. Đêm nay là đêm chung kết, nhưng mà đối với Hiếu đây không phải là một kết thúc mà đây là một khởi đầu. Cũng may là cái anh này ảnh đi làm ca sĩ rồi, chứ nếu mà trong một cái dòng thời gian nào đó mà ảnh làm dancer thì tất cả những dancer ở đây phải dè chừng cái anh này đấy. Bọn respect Hiếu vì đã là một captain cống hiến hết mình. Lời đầu tiên, Georgie xin gửi lời chào mừng tất cả các bạn tuyển thủ trong top 200 trở lại với sân khấu của Street Dance Việt Nam. Rất là tuyệt vời khi mà thấy sự xuất hiện trở lại của mọi người và cái năng lượng này khi mà anh Hiếu là một leader và kết nối tất cả mọi người với nhau thì đã có một màn trình diễn rất là tuyệt vời. Cảm ơn Chifu rất là nhiều ạ. Một tràng pháo tay nồng nhiệt thưa quý vị. Và bây giờ sẽ là phần biểu diễn showcase của team Bảo Anh.
Mình cảm thấy đầy đủ, mình cảm thấy là mình vui với cái chặng đường này. Dù là kết quả có ra sao, mình đã có những người anh em lúc nào họ cũng ở đấy, lúc nào họ cũng sẵn sàng. Thưa quý vị, câu chuyện về Kỵ Sĩ Đồng team Bảo Anh. Xin mời các vị giám khảo voting. Wow, một phần trình diễn rất là touching. Thưa quý vị, team Bảo Anh. Trên sân khấu cũng là top 10 của Bảo Anh, thưa quý vị. Cùng với hai thí sinh cuối cùng đến với vòng chung kết là Situlo và Sonic Boom. Rất tuyệt vời. Câu chuyện Kỵ Sĩ Đồng này được kể một cách rất là có lớp lang và có đầy đủ đất shout out cho mọi thể loại của những thành viên trong top 10 của em. Không biết là làm sao để mọi người có thể làm ra một tác phẩm hoàn chỉnh như thế. Nếu như mà những ai mà có coi phim Game of Thrones sẽ biết nhân vật mẹ rồng và đội quân chiến binh. Bởi vì bọn anh là team rồng và cũng cực kỳ yêu thích cái phim đấy, cho nên là lấy cảm hứng từ phim đấy. Và nhờ biên đạo là bạn Xoay đã từng xuất hiện trong Street Dance của chúng ta rồi. Và bạn Xoay đã cùng với Bảo Anh cũng như tất cả các bạn tuyển thủ tìm cách để tất cả những bạn tuyển thủ của Bảo Anh trong top 10 đều có đất diễn. Bởi vì Bảo Anh nghĩ có thể đây sẽ là cái sân khấu cuối cùng Bảo Anh có thể nhảy được chung với tất cả những tuyển thủ của team mình. Dạ. Và phải nói là cảm ơn tất cả mọi người đã bay từ Hà Nội vào đây để mà tập luyện. Bởi vì mọi người cũng biết nếu như mà thắng thì cũng sẽ support được chút ít cho hai bạn tuyển thủ để bước vào chung kết. Nên là anh em hết lòng và không ngại bất kỳ một cái điều gì để support cho Situlo và Sonic Boom. Thì mình cũng không ngờ là chị Bảo Anh sẽ gọi mọi người quay trở lại. Chị Bảo Anh đã nhắn tin vào group 10 tuyển thủ của team Bảo Anh. Chị ấy có nói một câu là chị muốn đứng nhảy cùng tất cả những tuyển thủ của team chị tại đêm chung kết Street Dance một lần cuối. Lúc mà mình đọc được câu đấy thì mình cảm nhận được cái tình cảm mà thực sự là sâu sắc từ captain của mình. Mình cũng chỉ muốn là anh em có thêm một cái kỷ niệm nữa, có thêm một chút thời gian nữa để ở cạnh nhau. Cái quan trọng hơn trong những cái bước đường sau, Bảo Anh vẫn sẽ có 10 người anh em nào cũng sẵn lòng ở đó. Đó là cái điều mà Bảo Anh được nhiều nhất sau khi mà tham gia Street Dance Việt Nam. Thưa quý vị, ngay từ những tập đầu tiên thì tôi tin chắc rằng cũng sẽ có những lời ra tiếng vào dành cho Captain Bảo Anh. Nhưng mà với phần trình diễn vừa rồi, quý vị đã thấy là một sự cố gắng không ngừng nghỉ từ người con gái nhỏ bé này, dám đu mình lên trên không trung như thế. Phải dùng một cái từ này là Bảo Anh đã chơi quá đẹp với lại những thành viên của đội mình. Và tôi tin chắc là anh em là những người hiểu rõ nhất cách mà Bảo Anh đối với mọi người. Có Small Tiger, không còn là Small Tiger, nó thành Small Dragon rồi. Có TF Star của tôi như lời hứa đã đẹp trai như cũ, thưa quý vị. Tuyệt vời. Đầy đủ là đủ 10 tuyển thủ, nhưng sân khấu thì lại chỉ có 9 thôi. Mọi người có biết thiếu ai không ạ? Dạ, thiếu chồng của em đó. Chồng em bỏ team đi theo team Chibu rồi ạ. What? Dạ. Trời ơi. Chồng em bỏ em theo Chibu. Ồ, come on. Tôi mời cô gái nhiều hộp nhất nói. Không, thực sự là cái này đến phần trình diễn sau nữa thì sẽ là lời giải thích sắc đáng nhất ạ. Ok, cái phần trình diễn của cô gái mà bị chồng quấy bỏ rơi để theo em thì em thấy thế nào? Wow, chúc mừng team Bảo Anh đã có một phần trình diễn mà đối với em Chipu, đây là phần showcase tuyệt vời nhất từ đầu chương trình đến giờ ạ. Một lời dành riêng cho chị Bảo Anh. Đối với em có một quan niệm là sức mạnh á, nó không được tạo ra từ những gì mà mình có thể làm được, mà sức mạnh nó được tạo ra từ nỗ lực mà mình vượt qua những thứ mà mình nghĩ rằng mình không thể làm được. Cảm ơn chị Bảo Anh rất là nhiều vì ngày hôm nay chị đã cho em thấy được sức mạnh của đội trưởng Bảo Anh ạ. Rất là tuyệt vời chị Bảo Anh ơi. Trước đấy thì chị đấy đã bị ngã đập trán và mũi mình xuống ngay sàn. Và mình có chạy đến đỡ ngay, và lúc đấy thì chị Bảo Anh có bảo là cái cú ngã đây chị không sợ, đôi lúc có sẽ nó phải bị như vậy. Thì đấy là một cái sự rất là tuyệt vời và mình rất là tôn trọng cũng như là nể phục chị Bảo Anh. Chị Bảo Anh ơi, cái rất là cảm ơn chị Bảo Anh vì đã chơi quá đẹp, chơi đầu tư rất là kinh khủng. Và đặc biệt hơn nữa là cảm ơn Bảo Anh đã mang những con người này trở lại sân khấu Street Dance Việt Nam. Cây thấy được cái sự nỗ lực và cố gắng từ đầu Street Dance Việt Nam tới bây giờ. Bây giờ Bảo Anh đã biết nhảy và nhảy đỉnh hơn nữa, chứ không phải là ca sĩ ballad như bình thường.
Biết nhảy á, thì gọi là như anh Thành nói là nhiều khi nó chỉ là tổ hợp nhúc nhích có tổ chức, nhưng mà đến ngày hôm nay thì bọn anh xin được phép nhận mình biết nhảy, bởi vì bọn anh mang trái tim vào. Đối với Hiếu thì là Bảo Anh biết nhảy ạ. Bảo Anh tìm thấy một cái môn rồi là Bảo Anh quá tỏa sáng. Điểm đặc biệt nữa là Bảo Anh đoàn kết được và kết nối được với team của Bảo Anh. Bảo Anh ạ, chắc em là thiên thần ngỡ từ đâu rơi xuống, từ đây chẳng thể nào nghĩ suy, lòng này chẳng dối lời đâu. Tôi nói thật là tôi còn được các cô biên tập cho biết thêm một thông tin nữa là có những cái kinh phí riêng để tập vợt cho tiết mục chung kết, nhưng mà Bảo Anh đã dành toàn bộ kinh phí đó dành tặng cho các bạn và Bảo Anh tự bỏ tiền ra để tập vợt tiết mục này. Chơi cỡ này ai chơi lợi. Một tràng pháo tay nồng nhiệt cho team Bảo Anh thưa quý vị. Trong giang hồ người ta nói có oán thì phải trả, cho nên người phụ nữ đã lấy đi chồng của Bảo Anh sẽ biểu diễn sau người đàn ông lạ mặt kế tiếp. Thưa quý vị, Kay Trần. Cả 1m4 nhưng là xém lên tìm anh hết chỗ. Hai bố đã nốt rồi, cưới em về nhà là đời anh hết khổ cầu trời. Mà chú số là anh biết em hiền, vì cái tính em hiền. Yeah, yêu em từng là miễn phí nè, nhưng thổ lộ bằng miệng là phải tính thanh tí. Cuối năm qua nhà em đi em cứ mang theo trầu cao, má em cũng vừa ưng được thì giờ em yêu sao nên từng gánh cho anh thằng cô đầu lòng, cho anh sống như chưa từng mơ. Em đi hết năm châu rồi xong mình về tiền giang luôn xuyên Cần Thơ. Nếu có biết anh đây là dễ dãi, em đó em đó em đó. Nếu có biết anh đây là dễ dãi, em đó em đó em đó. Center cho em mây tràn văn thơ, bên ngoài anh gangster nhưng lại thích tâm trạng mơ tơ. Không bao giờ tắt máy bật nhưng cứ nói ngày mai anh đem đồ trái thử. Để em hơi có hộp xoàn mới đến khi ra ngầm đầu bạc có số một đàn. Khi ra ngầm đầu bạc có số một đàn. Nếu có biết anh đây là dễ dãi, em đó em đó em đó em đó. Và anh đôi khi anh phải uể oải, em đó em đó em đó em đó. Ai em đó em đó em đó em đó. Sẽ là vợ của anh trong tương lai, em đó em đó em đó em đó. Center cho em mây tràn văn thơ, hiện tại không bao giờ tắt máy bật khi ra ngầm đầu bạc có số một đàn. Center cho em mây tràn văn thơ, hiện tại không bao giờ tắt máy bật khi ra ngầm đầu bạc có số một đàn. Cuối năm qua nhà em nhặt tiếng cứ mang theo trầu cao. Im sao im chưa từng mơ. Em đi hết năm châu rồi xong mình về tiền giang long xuyên Cần Thơ. Em đó em đó em đó em đó. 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 Đáng yêu khủng khiếp. Rồi team Kay Trần Botte. Thưa quý vị, người ta biên bài để biểu diễn xong khán giả khóc là đã khó rồi, mà biên bài biểu diễn xong khán giả cười lăn cười bò ra nó càng khó nữa. Tại vì cái cười mà mình làm không khéo nó dễ bị vô duyên và nhạt lắm. Nhưng mà điều đó không xảy ra ở bài vừa rồi. Một tràng pháo tay nồng nhiệt cho team Kay Trần. Một phần trình diễn đáng yêu khủng khiếp, concept ý tứ tuyệt vời và đặc biệt là dựa trên một bài hát của chính chủ Ý Em Sao Áo MC. Chúng ta cũng có thể thấy được rằng là những người bạn trong khu phố của Kay Trần và đặc biệt là hai người có mặt trong đêm chung kết, đó là Lê Hiếu và cô gái gây ám ảnh Quốc Tiết cũng đã có mặt ở đây. Vâng.
Cây xin cảm ơn Dương Anh Mỹ và S4 Crew đã làm nên một bài hoành tráng ngày hôm nay. Trải qua tất cả các vòng, team của Cây lúc nào cũng ngầu, cool. Thì đêm chung kết Cây nghĩ là nhảy là mình phải vui và nhảy từ ở bên trong ra. Cây cũng có một lời nhắn nhủ để cho những người thương yêu Cây và fan của Cây, đó chính là Flower nhà bông. Cho dù Cây có trong hình thức nào, Cây vẫn là Cây. Cây vẫn đang học hỏi và cố gắng rèn luyện bản thân mình tốt hơn để cống hiến hết mình cho đam mê và nghệ thuật. Hy vọng ngày gần nhất chúng ta sẽ gặp lại nhau, vì Cây rất là nhớ bông. Cảm ơn tất cả mọi người rất là nhiều. Em sao có bộ tóc riêng của em vậy, nó dài hơn của người ta vậy? Em nói thật là em không biết. Cái vai này nó là một cái vai vô tình, nó rất là khớp, bởi vì cái thời gian em vào nó bị gấp quá ấy, không kịp để mà tập luyện với mọi người, cho nên là bằng cách nào đấy là biên đạo Dương Anh Mỹ đã nghĩ ra cho anh em cái idea như này và cho như là cho em một cái cơ hội để em thử một cái nó hoàn toàn mới luôn. Quốc Tiết làm con gái đẹp không ạ? Hiếu đang thắc mắc là mọi người trông giống Chi Pu hôm nay á, cái bộ tóc á, đúng không? Có khi em lên em đứng là chung thành một team luôn á. Em là thử xem. Yeah. Nhưng mà hình như cái bộ này của em nó hơi lố hơn. Không có, thì cũng trong cùng vũ trụ thôi, nhưng mà em đi event vậy thôi. We have changed, but not that much. Guess our memories are catching up. Sao Tiên hôm nay đứng cạnh cây tim mình cứ bụp vậy ta? Thực sự. Tôi nổi da gà chưa? Hôm nay là ngày team Cây Trần đẹp trai nhất trong lòng Chi ạ. Team Cây Trần, team Cây Trần. Số nhiều, số nhiều. Số nhiều mà con mắt nhìn Cây thôi. Từ đầu chương trình á, em thấy rất là nhiều những cái khoảnh khắc mà anh Cây nhiều tâm sự. Có những cái ngày mà đi quay về á, em cũng hay nhắn tin cho Cây để động viên. Trong suốt những tháng qua là anh ấy vừa phải deal với những cái vấn đề cá nhân rất là căng thẳng, mà anh cũng vừa quay chương trình nữa. Chưa bao giờ em thấy một Cây Trần mà thoải mái, tận hưởng sân khấu, vui vẻ với anh em như ngày hôm nay. Và em mong rằng là từ giờ và suốt chặng đường về sau anh sẽ luôn giữ một cái tinh thần rất là lạc quan như này ạ. Cảm ơn lời động viên của chị Pu. Cây sắp gặp bông rồi, cho nên Cây phải vui thôi. Dạ. Em về, em thật về ạ. Đưa tới đó luôn hả? Tôi lo một mối tình ngoại truyện quá. Một tràng pháo tay cho team Cây Trần. Thank you. Và mái tóc đó sẽ tiếp tục một lần nữa biểu diễn trên sân khấu. Thưa quý vị, Chi Pu.
Quá lợi hại. Và đó là team Chi Pu cùng với top 10 của mình. Anh em voting. Đó là team Chi Pu. Wow, thưa quý vị, và hai chiến binh cuối cùng của Chi Pu, Đăng Quân và Saladi, cùng với top 10 của mình. Pu ơi, tại sao hôm nay em lại chơi lớn đến như vậy? Ý tưởng của bài biên này là đến từ một bộ phim mang tên là Zibaro trong Death, Love and Robot. Thì khi mà em xem một bộ phim ngắn này thì em thấy hình tượng của cô gái, em tự đặt tên đi là Golden Woman, quá đẹp đi. Và cả một cái câu chuyện này nói về sự dối trá và lòng tham trong tình yêu. Được sự hỗ trợ của anh em để cùng nhau làm nên ý tưởng này thì em rất là hạnh phúc ạ. Thưa quý vị, Chi Pu cũng là một trong những cô gái đã phải chịu rất là nhiều áp lực khi tham gia chương trình này. Tôi vẫn thường nói với lại anh em ở trong nghề á, các bạn nhìn vào những người đang nổi tiếng đi, không phải đơn giản mà người ta nổi tiếng đâu. Đừng có chê người ta là không biết này, không biết nọ. Thật buồn cười khi chúng ta chưa nổi tiếng mà bảo rằng người ta nổi tiếng là không có lý do gì. Không phải đơn giản mà Chi Pu có vị trí như ngày hôm nay. Không tốt phần này cũng phải tốt phần khác. Chúng ta có một Chi Pu như thế này trên sân khấu, thưa quý vị. Em cảm ơn anh Trấn Thành rất là nhiều cái tập ghi hình trước á. Em cũng nhận được những cái lời góp ý rất là chân thành của anh Thành. Khi mà em xem lại và em thấy là wow, tất cả những cái sự nỗ lực của mình cuối cùng cũng có người công nhận. Thực sự em rất là hạnh phúc khi mà thấy được những cái sự ủng hộ như vậy. Những cái sự ủng hộ của khán giả ở đây ngày hôm nay thì em muốn dành hết cho tất cả các bạn tuyển thủ của team Chi Pu, đặc biệt là Đăng Quân và Saladi ngày hôm nay. Chị nghĩ rằng với tính cách của em, với sự thông minh của em, với sự hy sinh của em thì em xứng đáng trở thành một cái người có tên tuổi trong cái lĩnh vực nghệ thuật này. Có lẽ cũng may mắn trùng hợp khi mà cùng một cái nơi phòng tập với Chi, thì em mới thấy được là Chi cố gắng rất là nhiều các bạn ạ. Hầu như là các chiến binh tuyển thủ của Chi tập bao nhiêu là Chi sẽ tập bấy nhiêu. Thật sự cây rất là cảm kích. Đối với Hiếu, cái phần trình diễn của mọi người vừa nãy là một phần trình diễn thật sự là hoàn hảo ạ. Rất là tròn trịa từ đầu đến cuối. Hiếu cũng theo dõi con đường của Chi thì thật sự là Hiếu thấy là cái nỗ lực của Chi mà bỏ ra, không bao giờ than thở, không bao giờ kiểu nói là ui giời ơi tôi mệt, tôi chán hay là tôi buồn quá vì những cái lời nói của bên ngoài. Chi đã mang lên sân khấu là những cái điều gì mà trên sân khấu Chi diễn và thực hiện. Chi không cần nói nhiều về cái điều là ok cái gì khó khăn hay whatever, mà Chi thực hiện trên sân khấu. Và đêm nay thật sự là Hiếu phải tâm phục khẩu phục Chi Pu ạ. Cảm ơn anh. Xin cảm ơn tất cả những lời chia sẻ của các vị captain dành cho Chi Pu. Và thưa quý vị, một lần nữa một tràng pháo tay nồng nhiệt cho team Chi Pu. Đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere. Liên, đầu lạnh tim nóng, Be the First You. Thưa quý vị, chúng ta đã vừa theo dõi 4 phần trình diễn rất là tuyệt vời của cả 4 vị captain, đầu tư thật kỹ lưỡng từng chi tiết cho phần showcase của mình. Và bây giờ Trấn Thành sẽ được công bố kết quả cho phần showcase của 4 vị captain. Số phiếu đầu tiên ở vị trí thứ tư là 75 phiếu bình chọn. Xin chúc mừng Trọng Hiếu. Đứng ở vị trí thứ ba nhận được 80 phiếu bình chọn, và đó là Bảo Anh. Theo các bạn thì ở trận vừa rồi, K Trần hay Chi Pu thắng ạ? Thưa quý vị, vị trí về nhì nhận được 82 phiếu bình chọn. Người giữ vị trí cao nhất nhận được 89. Xin chúc mừng Chi Pu. Chỉn chu, gọn gàng về concept, về hình ảnh, thậm chí là về cái sự nhạy bén khi mà các bạn bắt trend. Đó là những cái lý do mà tiết mục của Chi Pu chinh phục mình hoàn toàn. Cái năng lượng của Chi cho bọn mình thấy là chị đang rất cố gắng. Chị đem được cái năng lượng của chị chia sẻ vào cái cộng đồng street dance này, và cái cộng đồng street dance này mang lại năng lượng cho chị. Đó là cái mà từ tập đầu tiên đến tập bây giờ mình thấy là
chị cố gắng rất nhiều. Mình vẫn sẽ thích hai tiết mục của Bảo Anh và Chibu hơn. Khá trùng hợp là hai captain nữ đều chọn chủ đề về phim. Một cái là chị Bảo Anh là Game of Thrones, Chibu là Chibaro. Hai người đều cũng có cái khúc xoay phía trên, nên là nó tạo được hiệu ứng rất là lớn. Chị Bảo Anh, một người chị của Hành luôn. Và thực sự chị Bảo Anh không phải là chị của Hành thì Hành cũng sẽ quăng khăn cho cái phần trình diễn đó, vì đó là một phần trình diễn rất là đầu tư và nó kể cho mình một câu chuyện hoàn chỉnh. Mình thấy tiết mục của đội Bảo Anh hôm nay cũng là một tiết mục xuất sắc. Thì vốn dĩ trước giờ Bảo Anh được đánh giá là một nữ ca sĩ hát ballad, thì những gì Bảo Anh chứng minh trong chương trình Street Dance ngày hôm nay đã chứng minh được Bảo Anh đã biết nhảy. Hành cũng đã quan sát mà Hành chưa thấy cây trần như thế này ở phiên bản nhảy bao giờ. Và đây là lần đầu tiên mà Hành được cười khoái chí khi mà xem một cái tiết mục nhảy. Đây là một cây trần mà Hành đã từng biết, một cây trần rất là bùng nổ. Và với tiết mục này thì Cây Trần đã trở về đúng với giá trị nguyên bản của mình, đúng với cái hình ảnh mà khán giả yêu thích và đón nhận anh. Sau một thời gian dài, Cây Trần có vẻ như loay hoay khi mà hình ảnh của anh bị một số khán giả nhận xét khá hao hao và tương đồng với lại một ngôi sao nào đó. Anh Trọng Hiếu luôn giữ vững được phong độ và cái thần thái của mình khi mà biểu diễn. Bài của chị Bảo Anh và chị Chibu thì Hà Lộc thấy là có một cái sự đầu tư khá là khủng. Song song đó thì bài của Kay với anh Hiếu cũng có những cái nét riêng, đó là mọi người muốn giữ một cái gì đó nó original, kiểu về nhảy múa, đem cái nhảy múa nó touching, nó chạm tới khán giả không. Cho nên là Lộc cũng rất là respect hai bài của hai anh, wow với hai bài của hai chị. Hôm nay em đã vote khăn cho đội Bảo Anh này, Chibu này, Cây Trần. Nói chung là ba đội em vote có một điểm chung là họ đều rất đầu tư về câu chuyện, chung là đạo cụ các thứ rất là kiểu hoành tráng. Em đã không vote khăn cho đội Trọng Hiếu bởi vì là thật ra là anh ấy nhảy vẫn rất là ok, nhảy rất là tốt, nhưng mà cái phần bố cục thì em cảm giác là nó chưa đã bằng 3 phần còn lại. Em cảm giác nó chưa có sự đầu tư nhiều, trau chuốt nhiều về những cái mặt khác. Trấn Thành xin được giới thiệu top 7 của chương trình. Đại diện cho thể loại biên đạo Hoàng Đại. Đại diện cho thể loại B-boy Sonic Boom. Đại diện cho thể loại Walking C2Lo. Đại diện cho thể loại B-boy Sour D. Đại diện cho cộng đồng Popping Đăng Quân. Đại diện cho thể loại Hip Hop Quốc Tít. Đại diện cho thể loại B-boy Lê Hiếu. Và chúng ta sẽ có một bài biểu diễn để shout out cho tinh thần của anh em trong thể loại của mình. Và tiêu chí chấm điểm đã làm sao thăng hoa vượt bậc để mang đến niềm tự hào cũng như những gì tinh hoa và tinh túy nhất cho thể loại mà mình theo đuổi. Các bạn Captain biểu diễn ngay từ đầu sẽ có một lợi thế ở trong phần này. Luật chia bảng, quy tắc thi đấu vòng 2. Vòng 2 sẽ là phần showcase cá nhân của top 7 tuyển thủ, chia thành hai bảng A và B. Bảng A 4 người đối đầu, bảng B 3 người đối đầu. Mỗi đội trưởng lần lượt chọn người ra sân của hai bảng. Hiện trường các giám khảo sẽ vote khăn với tổng số phiếu là 101. Tuyển thủ đứng nhất của hai bảng sẽ bước vào trận battle tranh hàng cuối cùng. Những tuyển thủ khác trực tiếp bị loại. 4 đội trưởng dựa vào phần xếp hạng vừa rồi sẽ lần lượt công bố thứ tự ra sân. Đội trưởng xếp thứ nhất công bố sau cùng, sau khi quan sát toàn bộ cục diện trận đấu. Chị nghĩ rằng đây là một cái quyền mà có lợi rất là nhiều cho cái kết quả của vòng chung kết này. Vía có vẻ là khá là ok rồi. Bước đầu là đầu xuôi rồi đấy. Đợi đuôi lọt thôi. Mời Trọng Hiếu đưa ra quyết định về tuyển thủ sẽ thi đấu ở bảng đầu tiên của mình. Anh thấy cái khó quá anh ạ. Em khó cũng khó đáng quá. đo em nhờ. Nghĩ không Suy nghĩ ra cái luôn. này cũng khó chứ. Không phải dễ quyết định đâu. Hoàng Đại. Mời Bảo Anh. Lúc đấy mình hoặc anh C2 bước lên cũng được, mình với tâm lý rất thoải mái. Mình không sợ một bài showcase nào của 6 người tuyển thủ còn lại cả. Tuyển thủ sẽ thi đấu ở bảng đầu tiên của đội em là B-boy Sonic Boom ạ. mời Cây Trần. B-boy Lê Hiếu. Chibu. Em sẽ lựa chọn Chị Bảo Anh đã đưa ra một lựa chọn, đấy là anh Sonic. Thầy Cây Trần cũng đã đưa ra một B-boy, đấy là Lê Hiếu. Chắc chắn là chị Chi sẽ đưa mình ra cái bảng này để thi đấu. Đăng Quân thi đấu trong bảng này. Wow. Chiến thuật lạ nha. Là Đăng Quân. Ok, thú vị.
Hoàn toàn tin vào những cái gì mà chị Chi nhìn nhận được. Tại vì chị Chi là một người có cái tầm nhìn rất là tốt. Chị đặt đâu em đứng đấy. Nếu đây là màn battle thì Chi sẽ không ngại đưa Salary vào bảng này. Nhưng đây là showcase và đã có 2 B-boy mà Chi nghĩ là rất là mạnh. Từng được chứng kiến họ có những cái màn showcase rất là đỉnh cao rồi. Cả 3 người anh em còn lại đều rất là kinh khủng khiếp. Lúc đấy mình chỉ biết là làm hết mình thôi. Trong đầu mình lúc đó chỉ nghĩ là cái bảng 4 người thì nó sẽ khó khăn hơn. Thành ra là mình sẽ để cho Sonic Boom chứng tỏ cái thực lực của bạn. Đấy là bảng tử thần rồi. E ngại nhất là bài của Đăng Quân và Lê Hiếu. Hai con người đấy có rất nhiều kinh nghiệm về các cái sâu cây. Khá là bất ngờ khi mà Chibu cũng để Đăng Quân trong cái bảng đấu tử thần này. Và mình chỉ quay nhìn Đăng Quân thôi. Xui quá, anh em lại không được gặp nhau ở cái điểm hẹn cuối cùng. 3 người còn lại, nói thật là mình có một cái niềm tin nó khá điên rồ vào những cái nghệ thuật mình tạo ra. Cho nên là cái bài mà cá nhân mình đã cảm thấy ok rồi thì mình cảm thấy là mình chả thua ai cả. Wow, đây là một cái bảng rất là căng luôn, rất là cháy luôn. Tại vì Lê Hiếu, Đăng Quân, Hoàng Đại nữa, toàn là những đối thủ mà nặng ký về mảng showcase. Sonic Boom là một B-boy đã quá mạnh về mảng thi đấu battle, vô tình lại rơi vào cái bảng này thì thật sự là Dodo cảm thấy là hơi lo lắng cho Sonic Boom. Ở bảng 2, Bảo Anh phải là người đưa ra tuyển thủ đầu tiên. Xin mời Bảo Anh lựa chọn. Situlo. Situlo. Cây Trần là Quốc Tít, cũng như Chifu là Salady. Đây là 3 tuyển thủ sẽ gặp nhau ở bảng 2 của chương trình. Cái bảng 2 thì khá là dễ thở hơn so với bảng 1. Ở đây đa phần là những bạn giỏi về thi đấu battle. Mình biết thực lực của C2 là một cái người mà có thể vào đấu battle không ngán bất kỳ một cái tuyển thủ nào cả. Mà cái trận chung kết cuối cùng lại là cái trận battle. Thì mình để C2 ở cái bảng ít người hơn để cho cái xác suất của C2 nó nhiều hơn một chút. Khi mà xếp bảng xong ấy, mình thấy cũng rất là hay. Tại vì là một bên á là sẽ gồm những tuyển thủ thiên về mặt sâu cây nhiều hơn, còn một bên sẽ là những tuyển thủ mà chuyên về thi đấu battle nhiều hơn. Người mình lo ngại nhất lúc đấy chính là anh Quốc Tít. Anh Quốc Tít có đầy đủ cái yếu tố ấy, bùng nổ trên sân khấu ấy. Về Salady và C2 thì thật ra đều là hai người rất thông minh. Riêng về khoản đấu thì mình đã xem hai người đấu rất là nhiều rồi, và thậm chí là cả showcase luôn. Tất cả những lần trình diễn của C2 đều rất là bùng nổ. Còn Salady nghe kiểu là một B-boy mà có cái tư duy về biên đạo rất là tốt đấy. Đấy, cho nên là khi mà xếp được vào cái bảng đấy thì mình cũng cảm thấy cũng có một chút gọi là hơi lo lắng một tí. Chúng ta cũng sẽ quay chai để xem bảng nào thi đầu tiên. Bảng đầu tiên là bảng của Salady, Quốc Tít và Situlo. Chúng ta sẽ chọn thứ tự thi. Salady không chỉ là đầu tiên ở bảng B mà còn là đầu tiên trong 7 tiết mục. Lúc đấy cảm thấy là vừa hồi hộp mà vừa lo lắng ấy. Ôi giời ơi, xui cho thằng em rồi. Nhìn cái gương mặt tái không còn một giọt máu nào là Chi biết là đang rất là căng thẳng. Người thi thứ hai là Situlo và cuối cùng là Quốc Tít. Xin mời bảng 2 ra sân khấu. Chúng ta chọn thứ tự thi. Đầu tiên là Sonic Boom. Tiếp theo là Đăng Quân. Tiếp đó là Lê Hiếu và cuối cùng là Hoàng Đại. Ok, các bạn soi đầu cho top 7 của Street Dance Việt Nam. Quý vị và các bạn thân mến, trước khi 7 tuyển thủ của chúng ta thi đấu thì chúng tôi xin mời quý vị và các bạn sẽ xem một đoạn video clip rất là truyền cảm hứng của các dancer đến từ Street Dance China gửi lời đến cho tất cả các bạn dancer của chúng ta ở đây. 大家好，我是这就是街舞的选手野鹰。大家好，我是这就是街舞杨凯。こんにちは、いぶきです。私はストリートダンスオブチャイナシーズン4の選手になります。ベトナムの皆さん元気ですか？ Xin chào tất cả mọi người, mình là MC Pop đây. 越南版已经走到总决赛了，我也一直在关注着节目，希望决赛顺利。皆さん悔いのないように、怪我のないように頑張って最後まで戦ってください。加油，頑張って。 Hiện tại mình đang làm việc và sinh sống tại Trung Quốc và mình luôn theo dõi các tập
của chương trình Street Dance Việt Nam của mỗi thứ sáu hàng tuần, và MT cảm thấy rất là vui và tự hào. Vậy thôi thì MT cũng chúc mọi người là có nhiều sức khỏe và cố gắng làm tốt nhất có thể và thể hiện ra những cái mà mình muốn chia sẻ, mình muốn bày tỏ ra cho tất cả mọi người công nhận. Thì mọi người cố lên nhé. Peace. 有机会也希望跟我们越南的选手一起 battle 一下。有机会也希望跟越南的选手一起 battle 一下。 Đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Close up, cực thơm mát, sát gần nhau. Và xin chào đón Sawadee. Phải nói là khi mà tham gia chương trình này thì mình đã có quá nhiều cung bậc cảm xúc và quá nhiều kỷ niệm, phải nói là cực kỳ đẹp. Bắt đầu từ vòng audition, khi mà được chị Chibu trao khăn đấy thì mình cảm thấy là thăng hoa ấy. Ở vòng hot chair cả 4 người bình chọn đấy thì lúc đấy phải nói là phê. Ở vòng 24 giờ thì mình khá là duyên khi mà được kết hợp cùng với 5 người anh em mà khá là gần gũi với mình rồi. Mình cũng rất cảm ơn chị Chi khi mà đã luôn luôn dành những cái định hướng và đưa ra cho mình những cái con đường đúng đắn và tốt nhất để mình có thể thể hiện bản thân mình ở trong chương trình này. Lúc đầu mình đến với chương trình cũng chưa xác định được vào được đến chung kết. Cho đến bây giờ mình đang đứng ở đây rồi. Mọi người hãy đón xem nhé, bởi vì ở vòng này với chính thực sự là Sailody này. Baby, you know, represent studio, mình ain't solo. Sailody, whoa, younger generation, mình ain't solo. Hà Nội All Star, our brother, boy, good side. Titan boy, knock out, go to get fame, celebrate the game, I start to find no side. Okay. Ladies and gentlemen, Sawadee! Birthday! Mình cảm thấy tự
tự nhiên là người nó nhẹ bẫng luôn ấy, bởi vì là lúc đấy là bao nhiêu những cái gánh nặng, những cái sự chuẩn bị, tính toán đau đầu là lúc đấy được giải tỏa hết. Quý vị và các bạn thân mến, một bài trình diễn đậm chất B-boy và có sự trở lại của top 50 Công Rùa và top 13 B-boy Raw 2. Thưa quý vị, tất cả những anh em B-boy cùng shout out for Salody. Wow, Salody, mình là người đầu tiên nhảy nhưng mà phải nói là mọi người đã mang bao nhiêu năng lượng, bao nhiêu energy, bao nhiêu power đến với chúng mình để học được breaking. Còn rất nhiều thời gian để tập luyện được và có được những cái kỹ năng như Salody đang có, phải cần rất nhiều thời gian. Nhưng mà Salody bao nhiêu năm Salody nỗ lực, đêm nay rất là xứng đáng. Chúng mình tất cả nhìn thấy được là Salody và anh em đại diện cho breaking và mọi người đã làm một rất là tuyệt vời ạ. Nói là đại diện cho breaking là tôi không chịu nha. Tại vì B-boy Sonic Boom tôi chưa ra mà bạn ơi. Mà cùng với nhau, không phải chỉ đại diện một mình mà còn với Sonic Boom này với anh em khác nữa mà. Tại vì sao không nhắc? Xin lỗi Bảo Anh, đừng có mắng. Đùa tí chơi cho vui chứ thật ra là những anh em ở đây, Salody hay là Công Rùa, kể cả Rùa Con, rồi anh Raw 2, dĩ nhiên là Sonic Boom của Bon là những người đang đại diện cho cái thể loại breaking. Các bạn B-boy thì lúc nào cũng sẽ làm cho sân khấu bùng nổ. Shout out cho mọi người ạ. Nay thật sự cái thấy Salody rất là tỏa sáng, biết cách tận hưởng sân khấu và đặc biệt nhất là hôm nay là thấy Salody rất là đẹp trai. Tới dòng này là nhan sắc có tháng hạn, đặc biệt là cái dòng mà cứu bạn đồng môn đó, cái dòng đó là chiến thắng, là thấy là tinh thần khí thế nằm trên gương mặt rất là tốt và ngày hôm nay em cũng giữ được phong độ cực kỳ tốt. Em cảm ơn anh. Chị vẫn luôn cảm thấy rằng Salody có một cái hào quang. Lúc nào em đi tới đâu, em làm gì, năng lượng em tỏa ra cũng rất là tích cực và em luôn luôn tỏa sáng theo cách của riêng mình. Và ngày hôm nay em có được sự hỗ trợ và sự cộng hưởng từ tất cả các anh em trong nhóm của Đạt cũng như là Công Rùa và Raw 2 đến từ những đội khác, đúng không? Nhưng vẫn dành thời gian để hỗ trợ cho Đạt. Chị Pu muốn dành một lời cảm ơn chân thành nhất tới tất cả các anh em. Cái lời đầu tiên đây là em muốn nói một chút về ý nghĩa của cái bài này em làm. Em bắt nguồn theo một câu nói, đấy là muốn ngồi vào vị trí mà không ai ngồi được thì phải chịu cảm giác mà không ai chịu được ạ. Và người đem đến cho em ý tưởng của bài diễn ngày hôm nay đấy chính là captain của bọn em, chị Chibu. Và cũng đúng ý em, đấy là em muốn đưa tất cả những người anh em mà ngày trước đã bên cạnh em những lúc mà em chưa được như bây giờ. Em xin cảm ơn mọi người. Bài hát có tên là D-Level do chính Salody hát luôn. Và trong đấy có những nhóm, những team B-boy mà Salody đang hoạt động như là The Last Battle, Titan Crew, Hanoi All Star and Our War Brother. Đây là lần đầu tiên mà nghĩa là mình nghe về anh Thành Ji-won đã lâu rồi, mà cũng xem anh Thành nhảy từ rất lâu rồi, nhưng mà đây là lần đầu mà hai anh em được làm việc với nhau. Anh Thành là một dòng khác hẳn so với mình. Mình rất là bất ngờ khi được ban tổ chức mời tới cố vấn cho B-boy Salody. Khi mà mình nói chuyện với Salody thì Salody đã có ý tưởng, có khung bài, có âm nhạc. Khi mà mình cố vấn cho Salody, mình sẽ phải làm sao cho Salody được làm đúng nhất cái khả năng của Salody, được tự do nhất, và mình sẽ chỉ cố gắng làm sao cho bài của Salody là sạch sẽ nhất và sẽ tính mọi phương án có thể để bớt phụ thuộc vào may mắn. Rất cảm ơn em đã đưa đến một bài biểu diễn rất là ý nghĩa và đặc biệt là cùng với tất cả các anh em. B-boy Raw 2 có gì muốn nói? Em đã được trải nghiệm cái hành trình của Street Dance Việt Nam và dừng lại ở vòng bán kết. Cái niềm vui thứ hai là mình đã được trở lại và góp mặt ở sân khấu chung kết của Street Dance Việt Nam. Khi em bắt đầu thi vòng audition là em ở khu phố của chị Bảo Anh. Người đã mang em về team là anh Trọng Hiếu. Nhưng mà thật sự là trước khi Street Dance Việt Nam bắt đầu, cái mục tiêu mà em nhắm tới đó là Chibu. Đó, đây, đội trưởng của tôi đây rồi. Đây. Và đây là cái niềm vui lớn nhất khi mà em đến bây giờ được là một mảnh ghép của Salody của team Chibu, thì em rất là vui. Xin cảm ơn tất cả mọi người. Ôi đau lòng quá anh ơi. Thôi không có gì phải khóc hết. Đừng khóc. Thôi đừng khóc. Thôi. Đó là sức mạnh của nhan sắc. Không thực sự mà nói cảm ơn. một tràng pháo tay nồng nhiệt cho phần trình diễn của Salody và đồng đội B-boy của mình. Đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Liên, đầu lạnh tim nóng, be the first you. Nhân vật sắp biểu diễn sau đây là một người lâu lắm rồi chưa biểu diễn lại thể loại của mình. Bây giờ sẽ là lúc thả cá về với đại dương. Thưa quý vị, See to low với walking.
Đến với Sweden Việt Nam mùa 1, mình có một cái mục tiêu và một cái sứ mệnh rất là rõ ràng. Đấy là mình cùng với cả các cái tuyển thủ Waacking đưa bộ môn Waacking đến được những hành trình xa nhất có thể. Bạn hãy chọn Bảo Anh. Mục tiêu duy nhất của em đấy là phải vào được chung kết để đưa Waacking sánh vai với những bộ môn b-boy hay là hip hop hay là popping. Mặc dù cái điều đấy sẽ rất là khó khăn. Để làm được điều đấy thì bọn mình đã phải trải qua rất là nhiều sự chia ly của cộng đồng Waacking chúng mình. Nhiều lúc mình đã rất là muốn bỏ cuộc nhưng mà cuối cùng thì mình đã làm được. Mình đến với vòng hot chair, có một màn call out với anh Linh Bate, rất là nhiều cảm xúc. Có lẽ đấy là một trong những cái điểm sáng lớn nhất trong hành trình của mình. Khi mà về với team Bảo Anh thì đó là quyết định sáng suốt và đúng đắn nhất. Bọn mình lại còn ở chung với nhau nữa nên là tình cảm gắn kết với nhau rất là nhiều. Nó giống như là một gia đình. Đến bây giờ khi mà nhìn lại thì nó là một cái hành trình rất là đẹp. Bọn mình có thêm những người anh em mới và có thêm những kỷ niệm đẹp. Khi mà đến được với chung kết chỉ còn duy nhất lại là niềm tự hào. Và cuối cùng thì mình cũng đã đạt được cái mục tiêu mà cả mình cùng với cộng đồng bộ môn của mình mong muốn. Đó là đem Waacking vào tới chung kết của Sweden Việt Nam. The champion for the Style Emotion Waacking category goes to Run the track! Anh luôn thấy cách xa tình bạn che đôi mắt em bao năm tháng ngày qua không bình thường như xưa giữa hai chúng ta. Em muốn chúng mình là gì thì anh muốn chúng mình là hơn. Anh muốn chúng mình là hơn. Anh muốn chúng ta hơn là bạn. Em muốn chúng mình là gì thì anh muốn chúng mình là hơn. Anh muốn chúng mình là hơn. Đã đến lúc chúng ta hạ màn. Anh đã thực sự yêu em quá. Mình rất là tự hào vì cuối cùng thì mình cũng đã được mang full một cái bài đậm chất của Si Chulo cũng như là Waacking lên trên sân khấu. Thể hiện tất cả những cái gì original nhất của Waacking chính là niềm hạnh phúc của C2. Sau khi nhảy xong trên sân khấu và thậm chí đến tận bây giờ thì nhóm mình vẫn cảm thấy rất là sướng vì là được là nhảy cái của mình. Không phải màu mè, không phải làm những thứ khác. Bọn mình được dùng tay, bọn mình được làm những cái của bản thân bọn mình. Một bài diễn với mình là hoàn hảo. Vâng, thưa các bạn, Si Chulo và các cô gái Waacking của chúng ta.
Chào đón sự trở lại của Thế Nhi trong vòng bán kết. Thưa quý vị, bài này là 100% do Sitolo tự biên đạo lấy, với sự tư vấn của cố vấn Mai Tịnh Vi. Cho Thành hỏi là vì sao chúng ta lại chọn một cái hình thức rất đơn giản, chỉ mặc trang phục và ra biểu diễn như vậy? Em nghĩ là đến với chung kết mọi người sẽ muốn những cái gì nó hoành tráng nhất. Nhưng mà với street dance thì những cái hoành tráng nhất nó lại nằm ở bên trong. Và nó là niềm tự hào. Và em mang lên đây chính con người của em và chính niềm tự hào của em đã làm được những gì cho cộng đồng street dance Việt Nam. Bên trong mình thì nó sẽ là sự gần gũi và nó sẽ chạm đến trái tim của người xem nhất. Mà chạm không ạ? Chạm chứ phải không ạ? Nhảy múa nó có hai trường phái, một là trường phái có câu chuyện, hai là trường phái chỉ ra mà nhảy thôi. Và đây là trường phái chỉ ra và nhảy để mọi người biết walking là như thế nào. Và xin cảm ơn tất cả những cô walker rất là xinh đẹp và rất là sexy cho bài này. Wow, so beautiful. Việc đầu tiên mình muốn đấy là mang lại tất cả những tuyển thủ walking của street dance Việt Nam quay trở về chung kết. Mình đã mang lại Tê Nhi của top 40 này, Moi của top 100 này, Ki này hay là Ngọc này cũng là tuyển thủ top 200. Khi mà C2 gọi điện cho mình á thì mình cảm thấy là rất là vui và yes, không những là chỉ là C2 đại diện cho bộ môn mà bọn mình cũng được tham gia cùng và sánh vai với C2 ở trên sân khấu vòng chung kết này. Mỗi người thì có một mục tiêu khác nhau, nhưng mà việc tất cả những walker đến đây cùng nhau á, nó mang một cái ý nghĩa lớn hơn rất là nhiều. Đấy là bọn mình cùng nhau phát triển cộng đồng và đưa cho khán giả nhìn thấy được cái bộ môn của bọn mình nó đoàn kết và nó chất lượng đến như thế nào. Tôi rất là muốn nghe ý kiến của Bảo Anh về phần thi của thành viên đội mình. Thật ra là chị biết là trên đấu trường quốc tế thì C2 đã mang vinh quang về cho Việt Nam ở cái bộ môn walking. Và em cũng đã yêu cái bộ môn này quá lâu, cũng như là em đã cống hiến quá nhiều cho cái bộ môn của em. Đến ngày hôm nay em cũng có nói là em muốn đem cái walking của em đi vào để mà đứng ngang với những cái bộ môn street dance có từ lâu đời hơn. Thì hôm nay C2 đã làm được cái chuyện đó. Trong lòng chị nha, C2 là quán quân. Với cái tư cách này, với cái thái độ này, với những gì mà em đã làm cho street dance thì với chị em là quán quân thật sự. Dù kết quả có ra sao. I love you. Chị Báo và chị đã khóc bởi vì chị hiểu được những cái gì C2 đã trải qua. Mục đích của C2 khi đến chương trình này là gì? C2 đã làm được điều đó với một hành trình rất là khó khăn. Và cái khoảnh khắc mà mình nhìn thấy Bảo Anh khóc lên khóc xuống luôn, bởi vì là thật sự là cảm thấy cái niềm tự hào ở trong C2 nó đang rất là cao. Các bạn biểu diễn cũng thế, ai cũng cảm thấy cực kỳ tự hào được thể hiện cái môn của mình ra. Lúc đấy mình cảm thấy rất hạnh phúc cho C2. Nó đã trở thành một bài showcase khiến mình sẽ ghi nhớ đến suốt đời. Nó rất là bọn mình luôn. Cái rất thích Sitolo. Và hôm nay khi mà thấy được Sitolo thoải mái tận hưởng cái sân khấu này, Cây nghĩ là tất cả các khán giả ở đây sẽ đều cảm nhận được từ trái tim. Đặc biệt Cây rất là thích thần thái của Sitolo và Cây sẽ là fan của Sitolo. C2 có một cái thần thái mà bất kỳ một đối thủ nào cũng phải sợ. C2 trình diễn trên sân khấu rất là hút, không bao giờ để cho mình có bất kỳ một cái sai phạm nào trên sân khấu. Tất cả mọi bước đi với walking thì C2 đều đã tính toán rất là kỹ, tập cái gì, phải dùng cái âm nhạc gì. Và C2 rất thích sử dụng nhạc Việt Nam để nhảy wack, bởi vì C2 nghĩ rằng như vậy á thì sẽ khiến cho mọi người tiếp cận được với walking dễ dàng hơn, và rõ ràng là điều này cực kỳ hiệu quả. Không chỉ là Cây yêu Sitolo đâu, Hiếu cũng yêu Sitolo từ khu khảo hạch rồi. Lúc đó là mình cũng ra xem Sitolo nhảy và trái tim của mình nó được tan. Không phải. Thôi anh ơi, lúc đó là em vẫn còn nhớ là anh Hiếu giành giật nhưng mà cuối cùng là anh bỏ về đúng không Sitolo? Nên là thôi đừng nghe những người như vậy. Sitolo là một người rất là đặc biệt, không chỉ trong chương trình Street Dance Việt Nam mà thật sự là trong cái nền nghệ thuật ở Việt Nam hoặc là có cả thế giới luôn. Tại vì là Hiếu chưa bao giờ gặp một người nào mà có một cái tổng thể như Sitolo. Bên cạnh là Sitolo nhảy rất là giỏi, đam mê rất là nhiều, nhưng mà Sitolo có cái mindset là tôi giữ cái quan điểm của tôi là walking là cái điều gì mà tôi phải mang ra cho Việt Nam. Khi mà mình đi con đường mà không ai đi ấy, có rất nhiều lúc mình cảm thấy rất là cô đơn. Hiếu nghĩ là Sitolo có và có Soul Records Crew, yeah. Và yeah, Soul Records Crew, shout out for Soul Records Crew ấy.
C2LOW là có tất cả các yếu tố để trở thành quán quân của Street Dance Việt Nam. Tại vì là C2LOW đoàn kết được tất cả mọi người cùng với nhau, nhưng mà vẫn hòa nhập được bản thân mình với những bộ môn khác và với các anh em của Street Dance Việt Nam ạ. Thật sự, đây là lòng thật sự nói. Yeah, it is how it is. Thật sự. Thank you Trầm Hill, thank you rất nhiều. Thưa quý vị, tôi nghĩ rằng là một cái người làm một cái bộ môn nào đó, khi họ được chính thức công nhận là một nghệ sĩ trong cái bộ môn đó, thì khi họ khoác cho mình cái chữ nghệ sĩ đó, nó mang rất là nhiều ý nghĩa. Điều đầu tiên tôi nghĩ cái người đó cần phải có, đó là cá tính, là nơi nhìn vào đó thế giới nhận biết được mình là ai trong hàng vạn người cũng theo đuổi cái môn đó. Cái điều thứ hai mà cần có đó là cái sự tự do và phóng khoáng. Và cái điều thứ ba là người đó phải có trách nhiệm với cái bộ môn mà mình theo đuổi, có một cái sứ mạng nào đó để mang đến cho những cái người kế thừa những cái nguồn cảm hứng, cũng như là cho họ một niềm tin. Và tôi nghĩ rằng là C2LOW có đầy đủ tất cả những yếu tố đó. Và một tràng pháo tay một lần nữa cho C2LOW và các Wacker. Thank you. Vâng, và thưa quý vị, có một người mà lúc này chúng ta cười vào mặt anh ta, nhưng bây giờ anh ta sẽ mang đến vẻ đẹp trai hơn bao giờ hết và sẽ làm tất cả các cô gái ở đây tan chảy. Thưa quý vị, trở về với hình dáng nguyên thủy, với thể loại nguyên thủy mà anh ta theo đuổi. Ladies and gentlemen, Quốc Tít. Đến với chương trình này, đối với mình, cái hành trình nó đúng là như một cuộc chơi. Chưa bao giờ rơi vào vòng nguy hiểm. Từ vòng audition bắt đầu xuất hiện ở khu phố ở Team Cây Trần, đến top 100 có 3 phiếu nhưng mà vẫn không có ai cô nào cả. Và cho đến vòng 24 giờ làm đội trưởng của Team Hip Hop, rồi đấu solo với Snoop G, bắt đầu vào đến top 40, được 4 vị giám khảo chọn rất là sớm, quyết định vào Team Cây Trần, xong rồi cùng top 10 thi vòng nước, rồi dần dần đến vòng lửa, vòng bán kết Dance Sport với cả Lê Hiếu và Thảo Uyên. Cái hành trình của Quốc Tít như một cuộc dạo chơi, và cuối cùng là đến vòng chung kết. Mình xin phép tất cả mọi người được quay trở lại với cái mong muốn ban đầu của mình là mang hip hop và Last Fight đến với nhiều người hơn. Mình sẽ mang đến một màn trình diễn 100% hip hop, và đặc biệt hơn là tất cả đều là nhà làm, từ âm nhạc, từ biên đạo, từ dancer cho đến rapper, cho đến ca sĩ, cho đến producer, tất cả đều là do Last Fight. Và đây sẽ là một màn trình diễn mang Quốc Tít của Last Fight trở lại, và mình mong là nó sẽ mang mình đến với chức quán quân của chương trình. Cháy có khu khi nghe gọi tên, gọi Last Fight là cái đỉnh vì chắc chắn không ai ở trên. Nguyên team vừa đi vừa đếm hơn chục năm ở trong một game, nên truyền thống bọn tao là tiễn tất cả đối thủ sang một bên. Sang bên này không ngang hàng, chơi kèo này không an toàn. Last Fight khu giờ xả đạn, vụ của lửa bọn tao ngang tàng. Bật trong hoạt động vì đang có hỏa hoạn, gọi 118 vì đang có hỏa hoạn. Khảo ra là hết khi scope đang sáng, bóng phát hỏa khi thấy lửa lan sao. Anh em tao lên đời, bay trên trời, làm việc ngoài kia và điều thêm hơi, thu thêm lời. Họ nhìn mục tiêu bọn tao xa vời, xong chơi bời một mình anh em lại săn con mồi, xong lên thời. Người già tật sao, còn 500 phim cũng không chia rẽ bọn tao. Đừng nói về tiền cũng đừng nói dốc tự cao, không muốn thảo hoa khốc liệt thì đừng đâu vào nhà tao. Nếu đi phục lớp thì anh em phải bánh bao, nếu muốn battle thì bọn tao không khách sáo. Gọi là lịch sử và nhìn nó thật tỉnh táo, có miếng cho cả hip hop và nhìn vương miện được trao. Cháy có khu khi nghe gọi tên, gọi Last Fight là cái đỉnh vì chắc chắn không ai ở trên. Nguyên team vừa đi vừa đếm hơn chục năm ở trong một game, nên truyền thống bọn tao là tiễn tất cả đối thủ sang một bên. Gotta be real, that's true. Em anh ta play với mãi đây.
Tít thưa quý vị. Gotti. Last Fight Crew. Mình là người trực tiếp biểu diễn. Mình biết là có lỗi, có những cái nó có thể làm tốt hơn, nhưng mà cái cảm xúc lúc đấy thì lại là kiểu ôi tự do đến rồi đấy, nó kiểu như thế. Và mọi người cũng đã cố gắng hết sức rồi. Đối với mình nó không có cái gì phải đáng tiếc cả. Quá tuyệt vời rồi, chỉ một sai sót nhỏ thôi cũng không đáng kể cho lắm. Cây vẫn tin chắc là Quốc Tiết sẽ giành chiến thắng. Cái bài của Quốc Tiết thì Quốc Tiết đã làm rất là hay. Dodo rất thích bài của Quốc Tiết ở vòng này luôn. Tại vì Quốc Tiết mang lên đó hip hop, mang nhóm hip hop và làm bài nhạc hip hop. Với sự hỗ trợ của cố vấn biên đạo Dương Anh Mỹ, với chiếc đầu đó phải tự biên đạo lấy bài của mình thôi thưa quý vị. Quốc Tiết và đồng hội hip hop của mình. Một bài biểu diễn thuần chất hip hop, thuần túy nguyên bản. Vì sao em lại chọn hình thức biểu diễn như thế này ạ? Khi mà mang được thứ nhất là cái đam mê của mình, cái đúng nhất với bản thân mình. Tiếp theo nữa là mang được những người anh em đồng hành cùng mình trong suốt một cái chặng đường đam mê rất là dài. Thì em nghĩ đấy là điều mà tất cả những anh em trong top 7 người ta đều mong muốn. Em cũng không phải ngoại lệ. Dạ. Và đây là avatar của anh ấy. Rõ ràng là như thế. Tất cả những gì thuần khiết nhất. Cách trước ngày thi khoảng 6 ngày là mình đã vào rồi. Sau đấy cũng có một cái vấn đề, đấy là mọi người ngoài Hà Nội, mọi người không vào đủ. Là bài nó chưa xong đến một nửa đâu. Đấy, và vẫn còn những thứ khác phải lo nữa, cho nên là cái sự bất an nó rất là lớn. Cho đến cái hôm mà trước ngày thi thì là hôm đấy anh em vẫn tập đến khoảng tầm 12 giờ và chạy được một lần, full tất cả mọi thứ. Khi đấy mình mới cảm thấy gọi là yên tâm hơn một chút. Nghe danh Last Fight đã lâu, nay mới được chứng kiến tận mắt. Từ đầu là bọn anh đã năn nỉ hả? Quốc Tiết về đội đấy, nhưng mà cuối cùng lại bị từ chối đấy. Bạn xứng năn nỉ chị ơi. Ừ đấy. Trời ơi, quỳ xuống luôn á. Và cái bài này đã mắt đã tai, và còn đem cả một cái cô gái mà tôi rất là thích, Tờ Linh lên sân khấu nữa, thì bây giờ làm sao? Thôi thì cũng xin là một vote ạ. Em ơi, chị bảo anh ạ. Quốc Tiết được nhảy với đồng đội của mình giống như là cá gặp nước vậy đó. Vùng vẫy ở trong đó thoải mái và đem cái màu sắc riêng của bạn lên đây cùng với tất cả các anh em. Chưa bao giờ thấy Quốc Tiết đẹp trai, ngầu và swag như vậy. Và cộng hưởng thêm sự xuất hiện của Tường Linh nữa. Lúc nãy bước ra vào quá là bất ngờ. Tường Linh ơi, chị rất là thích nhạc của em. Đang nghe nhạc của Tường Linh rất là lâu rồi, nhưng mà đây là lần đầu tiên trực tiếp gặp Tường Linh ở ngoài hay sao á. I love you. Last Fire Crew. Yeah, thật sự là mọi người rất là xứng đáng với tên Last Fire, tại vì là mọi người rất là cháy đêm nay ạ. Và yeah. Xin chào Tường Linh. Great job man. Wow, wow, wow. Tít ơi, ê thật sự ông ngầu vãi chưởng luôn. Hiếu không có một cái từ khác ngoài ra cái từ đó cả. Từ đầu đến cuối thật sự đối với Hiếu, Quốc Tít là cái người street dancer, swag và ngầu nhất mà Hiếu biết. Kay chắc là đang rất là hãnh diện vì những gì mà thành viên của nhóm mình đã đưa ra phải không ạ? Dạ vâng, cảm ơn Last Fight, cảm ơn Tường Linh rất là nhiều. Cũng như Dương Anh Mỹ cố vấn đã support hỗ trợ cho tuyển thủ Quốc Tiết. Kay thực sự rất là tự hào, thật may mắn khi Kay và Quốc Tiết là anh em bạn bè với nhau. Hôm nay khi mà thấy Quốc Tiết cùng với những người bạn, những người anh em gia đình của Quốc Tiết ở đây thì thực sự không còn gì phải chê nữa. Quá đỉnh. Last Fight Crew. Chúng ta thấy rằng là Quốc Tiết được mọi người chú ý rất là nhiều bởi vì cái vẻ mặt điển trai của bạn ấy, nhưng mà đó không phải là cái vũ khí duy nhất mà bạn ấy có, đó chỉ là một trong những phương tiện mà bạn ấy có thể đi nhanh hơn mà thôi. Bởi vì Quốc Tiết sở hữu được giá trị của một thủ lĩnh, và Quốc Tiết của chúng ta cùng với các hip hopper. Cái bài này nếu như mà em không có những người anh em của em, thứ nhất là dancer Nam Nguyễn, dancer Mỹ Anh, đấy, dancer Jizu, dancer Huy Khỉ và tất cả những người khác. Đây là những người mà cùng em gây dựng chính nên cái bài này. Và tất cả những người anh em còn lại ấy là có cái vấn đề gì là góp ý với nhau hết. Là lần này là được shout out trực tiếp cho producer của Street Dance, Mikey. Mikey! Yes sir. Và đây là thủ lĩnh, là người dẫn dắt em đến bây giờ là anh Jizu. Tuyệt vời. Thưa quý vị, Quốc Tiết và đồng đội của mình. Đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Ba tuyển thủ của bảng B đã lần lượt trình diễn những phần showcase bản nhãn phạt cực kỳ ấn tượng.
Đón xem phần showcase của 4 tuyển thủ bảng A vào tuần sau. 2 tuyển thủ nào sẽ tiến vào battle tranh hạng? Ai sẽ là quán quân mùa đầu tiên của Street Dance Việt Nam?